Trước thực trạng xâm nhập mặn ngày càng nghiêm trọng gây ảnh hưởng đến việc sản xuất nước sinh hoạt cho người dân, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quyết định triển khai xây dựng thêm một đập tạm ngăn mặn trên sông Cẩm Lệ. Công trình được triển khai xây dựng tại hạ lưu cầu Nguyễn Tri Phương có kết cấu bằng cừ lazen, chiều dài 90m, đỉnh cừ cao hơn mực nước sông khoảng 0,63m và chừa lại 30m để tạo dòng chảy và cho tàu thuyền qua lại. Công trình dự kiến sẽ hoàn thành vào ngày 21 tháng 3. Trước đó, thành phố Đà Nẵng cũng đã xây dựng đập tạm số 1 trên tuyến sông này. Tuy nhiên, do tình hình thời tiết khô hạn, thiếu nước ngọt từ thượng nguồn nên tình trạng nhiễm mặn tại hạ du nơi đặt cờ tạm thu nước thô liên tục nhiễm mặn trên mức 2.000mg/lít, gấp nhiều lần quy chuẩn cho phép, gây nguy cơ đến việc cấp nước cho người dân tại thành phố Đà Nẵng.